Xong. 5 lạng cá hồi nướng, dầm nhuyễn, 5 lạng tôm nướng, Mayonnaise, chút tương ớt, cream cheese tách mỡ, một chút muối. Trộn cơm sushi, một chút giấm gạo, trộn cơm, rong biển giòn, da cá hồi, protein, trải đều, nướng 10 phút, Broil 3 minutes. thêm rong biển giòn, hành lá. xong.